Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Minh Vũ Review. Dell Latitude E6330 chính là bộ laptop thuộc phân khúc laptop doanh nhân dành cho business văn phòng, phục vụ chủ yếu cho công việc. Với màn hình 13,3 inch, thiết kế khá nhỏ gọn thôi nhưng lại được trang bị cả một tá các tính năng hữu ích dành cho công việc, cùng một cấu hình vừa đủ cho công việc đã tạo nên những điều thú vị ở bộ laptop này. Và trong video ngày hôm nay, hãy cùng với cả Hà Thu khám phá lý do tại sao mà Dell 6330 lại là bộ laptop bán chạy nhất tại Minh Vũ.vn trong nhiều tháng vừa qua nhé. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu video ngày hôm nay thôi. Đầu tiên chúng ta cùng nói về thiết kế. Mình sẽ không cần nói quá nhiều về thiết kế của Dell 6330, vẫn là một ngữ thiết kế quen thuộc của dòng Latitude 6000 series quen thuộc. Một ngôn ngữ thiết kế có phần ăn chắc mặc bền, máy có phần viền khá là dày, chiều dày của máy thì cũng khá đấy. Với nhiều bạn thích sự nhỏ gọn như mình thì chắc chắn rồi Dell 6330 có lẽ là sẽ không dành cho bạn. Nhưng với những người thực dụng thì có lẽ là sẽ rất thích các bộ laptop kiểu như là Dell 6330 này. Mọi thứ đều có vẻ như là to bản nhưng vô hình chung thì lại tạo nên một sự cứng cáp này, bền bỉ theo thời gian. Và đặc biệt nhá, công việc của bạn hay phải di chuyển thì máy dày một chút có lẽ là sẽ giúp bạn có thể là bảo vệ màn hình tốt hơn, linh kiện bên trong máy cũng sẽ tốt hơn rất nhiều. Máy có cân nặng khoảng 2 kg, kích thước chiều dài, chiều rộng và chiều dày của máy lần lượt là 33,5 x 22 x 3 cm. Phía trên màn hình là một camera hỗ trợ quay video Full HD ở mức tạm dùng. Phía bên cạnh trái của bàn phím thì sẽ là các đèn LED nhỏ thông báo thời lượng pin, sạc pin và Wi-Fi. Phía cạnh phải thì sẽ là những phím vật lý tăng hoặc là giảm, cùng với đó là tắt âm thanh. Với phiên bản Dell 6330 mà mình đang có ở đây thì còn được trang bị thêm cả một cảm ứng vân tay giúp mở máy được nhanh hơn nữa. Thứ hai, về bàn phím và touchpad, một điểm cộng sáng giá của Dell 6330 chính là bàn phím của máy này cũng được hãy trang bị rất là cao cấp. Dell đã bê nguyên bàn phím của các dòng Dell Precision M4600 này, M4700, M4800 và tất cả bàn phím đều rất to bản, có độ đàn hồi và độ nảy cao. Các phím thì trong khoảng cách vừa đủ. Với phiên bản mình đang có ở đây thì hơi tiếc một xíu là không có option bàn phím LED sáng trắng. Còn touchpad của máy này thì cũng được làm khá là nhỏ và không có nhiều điểm riêng biệt, vẫn là những kiểu bàn phím khá là quen thuộc như là các mẫu máy Dell mà mình đã từng làm video review trước đó. Máy vẫn có thêm một checkpoint nho nhỏ, cảm giác không có gì quá đặc biệt. Tiếp theo là về các cổng kết nối của Dell 6330. Chiếc máy này thì cũng được trang bị đầy đủ tất cả các cổng kết nối phổ biến nhất hiện nay, nếu không muốn nói là có phần hơi dư thừa. Cạnh trái của máy thì sẽ là một cổng VGA này, một jack cắm tai nghe, cùng với đó là một hốc tản nhiệt và một khe express port. Cạnh phải sẽ là một cổng eSATA, một USB 3.0, một khóa vận tắt nhanh Wi-Fi, một ổ đĩa CD và một khe thẻ EC. Cạnh trước của máy sẽ là hai hốc loa và ở giữa sẽ có một khe thẻ SD. Cạnh sau của máy là một jack cắm nguồn, một USB 3.0 thứ hai, một cổng HDMI, một jack cắm mạng LAN RJ45 và một khe khóa. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với cả màn hình của Dell 6330. Chiếc máy mà mình đang có ở trên bàn đây thì được trang bị màn hình là 13,3 inch, tỷ lệ màn hình là 16:9, độ phân giải HD 1366 x 768 pixel. Nếu mà các bạn dùng màn hình HD thì có vẻ là chất lượng sẽ kém hơn về hiển thị, nhưng mà Dell 6330 thì là một ngoại lệ, vì đây là một phân khúc laptop dành cho doanh nhân như mình đã nói, thuộc dòng Latitude cao cấp nên là Dell đã được trang bị nhiều các công nghệ tích hợp vào máy. Ví dụ nhá, như là lớp phủ chống chói anti-glare thì tấm nền IPS có độ LED backlit sẽ khiến cho màn hình chỉ dừng ở mức độ HD của Dell 6330 vẫn hiển thị rất là xuất sắc. Màu sắc hiển thị thì khá là trung thực, chuẩn màu và không quá định mắt. Các gam màu xám đều hiển thị có phần dịu chứ không tươi và rực như là các màn hình HD trên các mẫu laptop rẻ tiền khác. Góc nhìn của máy này thì mình thấy là rất rộng và không bị thay đổi theo góc nhìn. Và ngay bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem thử một đoạn video Full HD để xem là chất lượng hiển thị của con máy này như thế nào nhé. Thứ năm đó là về cấu hình. Dell 6330 thì được trang bị con chip là Ivy Bridge thế hệ thứ 3 với hai phiên bản là i5 và i7.
Chiếc mà mình đang có ở đây chính là con chip i5-3220M với 2 nhân và 4 luồng xung nhịp 2,6 GHz, turbo lên đến 3,3 GHz và bộ nhớ đệm là cách 3M. Máy chỉ được trang bị duy nhất một card đồ họa On-Intel HD Graphics 4000 và RAM thì mặc định ở trên con máy này là RAM 4GB, ổ cứng HDD 250GB và máy sẽ có khe cắm RAM là DDR3 và tối đa là chúng ta có thể nâng cấp lên đến 8GB RAM. Ổ cứng 2,5 inch trên máy hoàn toàn có thể nâng cấp lên SSD để giúp các bạn có thể mở app một cách dễ dàng nhé. Ngoài ra thì con máy này của mình cũng có thêm một ổ đĩa CD nữa và chúng ta có thể là gắn thêm một ổ cứng lưu trữ thứ hai. Để được tư vấn kỹ hơn về việc nên nâng cấp ổ cứng SSD nào thì các bạn có thể là truy cập vào website minhvu.vn để tham khảo thêm các thông tin nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với cả hiệu năng thực tế của con máy này. Với mức giá khoảng 4 đến 5 triệu ở trên laptop phổ thông thì mình sẽ không có kỳ vọng nhiều vào hiệu năng hoành tráng của máy. Bởi vì cá nhân mình thì vốn là thường xuyên sử dụng các chiếc máy chạm để làm việc với cấu hình rất là khủng. Nên là khi mà dùng Dell 6330 này thì sẽ không thể đòi hỏi là nó nhanh hay là tốc độ được như là các mẫu máy chạm. Nhưng mà chiếc máy này có lẽ là sinh ra để dành cho các bạn business văn phòng, chủ yếu là để lướt Facebook này, check mail hay là có thể là mở Excel tính toán nữa, hoặc là gõ văn bản thì thi thoảng là có thể cắt check thêm cả 2D bằng Photoshop hoặc là đọc bản vẽ AutoCAD. Và các bạn lưu ý là với 4GB RAM trên máy thì có lẽ chỉ đủ để mở một vài ứng dụng thôi. Nên là nếu các bạn mở quá là nhiều tab trong cùng một trình duyệt Chrome thì các bạn có thể là máy sẽ không đủ và sẽ dẫn đến tình trạng là tràn RAM. Máy sẽ bị chậm khi mà mở các ứng dụng. Bởi vì con chip i5-3320M là một con chip khá là nhanh rồi và không hề thua kém gì so với các con chip dòng U thế hệ mới nhất hiện nay. Do đó mà các bạn nên nâng cấp RAM thành 8GB để có thể đảm bảo là trải nghiệm sử dụng máy một cách tốt nhất nhé. Và mình có mở thử khoảng 10 tab Chrome ở Excel này, Word thì máy sử dụng vẫn rất là ổn. Và mình có mở thử cả một file PSD trong Photoshop để thiết kế ảnh nữa. Lúc khởi động máy thì khá là chậm, mất khoảng 30 giây mới chạy được ở trong vòng Photoshop để thiết kế ảnh. Lúc mà mới khởi chạy máy thì khá là chậm, mất khoảng 30 giây mới chạy được vào trong Photoshop. Nhưng mà khi thao tác làm việc thì lại khá là ổn và mọi thao tác zoom in hay là zoom out, thêm cả text layer cũng rất là nhanh và mượt mà nữa. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với cả phần mở thử Premiere với một file project Full HD khoảng tầm 4 phút với rất là nhiều short video này hay là ảnh hay là audio. Như thường lệ thì máy sẽ khởi động Premiere rất là lâu, khoảng gần 1 phút. Chắc là nếu mà có mua máy này để dùng thì mình sẽ phải nâng cấp lên ổ SSD 128GB gì đó cũng được để có thể là khởi động app cho nhanh hơn. Khi vào trong project thì làm việc cũng rất là ổn, không giật lag gì. Khi mà mình để ở chế độ Preview 1/2, nếu để ở chế độ Preview 1/4 thì mình tin rằng là máy sẽ chạy một cách rất là mượt mà. Và để Preview full thì máy bắt đầu giật lag một xíu các bạn nhé. Để làm video upload ở trên YouTube ở mức độ cơ bản hoặc là dành cho các bạn sinh viên chuyên ngành media thì cần một chiếc laptop để học thì mình tin rằng là Dell 6330 vẫn đáp ứng tốt các nhu cầu của bạn. Nếu nâng cấp thêm thành RAM thì chúng ta có thể là máy sẽ chạy ngon lành hơn với các project Premiere tầm dưới 10 phút. Và tiếp theo thì mình sẽ test thử game online nhẹ nhàng như là Liên minh huyền thoại. Thì ở mức thiết lập đồ họa trung bình, máy chơi cũng rất là tốt ở mức FPS dao động khoảng từ 52 cho tới 68. Ở mức thấp và rất thấp thì FPS còn đạt tới mức là 100 FPS và đủ để có thể là chơi được một vài tựa game online nhẹ nhàng. Và cuối cùng chúng ta sẽ cùng nói về thời lượng pin của con máy này. Máy thì được trang bị viên pin là 6 cell 58W cho thời lượng sử dụng thực tế từ 4 cho tới 5 tiếng on screen. Và nếu chạy làm việc liên tục với nhiều tác vụ làm việc nặng thì có lẽ là chiếc máy này cần phải có một quạt tản nhiệt, khởi động và có tiếng kêu khá là to. Do đó mà thời lượng pin chỉ khoảng tầm hơn 3 tiếng một xíu. Tổng kết lại với con máy Dell Latitude E6330 này thì mình đánh giá là con máy này được thiết kế cho mục đích văn phòng chuyên nghiệp, phù hợp với những bạn nào làm kế toán này, coder IT, lập trình hay là các bạn sinh viên thường xuyên phải gõ các văn bản, di chuyển, đi lại và thậm chí là cả thuyết trình slide nữa. Mặc dù là con máy 6330 thì không có quá nhiều điểm nổi bật so với các mẫu máy laptop trong tầm giá 4 cho đến 5 triệu đồng, nhưng máy lại là mẫu laptop hài hòa về tổng thể từ thiết kế này, tính năng, màn hình cho đến cả các cấu hình ở bên trong máy nữa. Và mình đánh giá thì đây xứng đáng là best choice laptop giá rẻ dưới 5 triệu đồng hiện nay. Đó là tất cả những gì mà mình cảm nhận khi mà sử dụng con máy laptop Dell 6330 này. Còn các bạn thì sao? Hãy để lại comment của mình ở bên dưới video nhé. Còn bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo của mình Vũ Review. Bye bye!